Và chúng ta hãy cùng dành cho họ một tràng pháo tay lớn hơn nữa được không ạ? Và có lẽ xin được giữ Uprise đã tại sân khấu để có thể chia sẻ một lời chào cũng như là những cảm xúc khi mà các bạn tham dự vào Acapella tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam, và đặc biệt lại là nhóm nhạc để mang tới nguồn năng lượng đầu tiên để khởi động cho tuần lễ ạ. Xin mời. Dạ vâng, đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến Aquafina, tất cả các vị khán giả đang có mặt ở đây cũng như là chị MC ạ. Và what's up, we are Uprise! Và sáng nay thì Uprise cũng muốn gửi một lời cảm ơn đến Aquafina Việt Nam International Fashion Week đã cho Uprise một cơ hội để có thể trình diễn tại đây, và cũng như là Uprise đã khi mà lần đầu tiên nghe cái bài Exposure này đã luôn muốn được đem nó lên một cái catwalk như thế này, thì cảm ơn Aquafina đã hiện ước mơ đó của Uprise ạ. Và cũng như em đã chia sẻ thì Exposure là một bài rất là fashion, và nghe là mình đã muốn catwalk luôn rồi, và bọn em rất là tự hào về bài hát này. Và nếu như mọi người muốn nghe những bài hát vô cùng đặc sắc của Uprise nữa thì sao nhỉ em? Sao vậy anh em? Vào ngày 26 tháng 6 năm 2026 thì tụi em sẽ cho ra mắt album đầu tiên, và mong là khán giả hãy đón nhận album đầu tiên của tụi em ạ. Xin cảm ơn Uprise rất nhiều, và chúng ta hãy cùng ủng hộ cho Uprise cùng với sản phẩm mới của họ ạ. Và lần nữa xin cảm ơn Uprise. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều.